chào người đến cái YouTube Nhi ở đây. Tòa lâu đài này trở thành một cái điểm thu khách du lịch rất là nổi tiếng bởi vì rất là nhiều thứ tâm linh. Nhi cứ bị kiểu sơ khi mà nói về cái chuyện tâm linh khi mà chỉ có một mình Nhi. Ok, đi. Thì ở đây chỉ toàn là những cái kệ để rượu thôi à. Mọi người nhìn đâu, Nhi không vào trong nữa đâu mọi người ạ. Hình như ở trong kia cũng có chỗ để đứng và để xuống nữa, nhưng mà Nhi không muốn vào. Nhi ngang đây là Nhi đã đủ rồi mọi người ạ. Và mọi người còn nghe cái giọng của Nhi bị vang không? Là bởi vì ở đây rất là sâu. Được hoàn thành vào năm 1910 tầm đấy. Và hồn ma của Helen đã được nói là được nhìn thấy bởi những người đến thăm căn phòng này. Ôi ok, đi ra. Ok. Sau khi mà có những cái cảnh quay vào ban đêm thì người phụ nữ đã nhìn thấy một cái hình ảnh. Oh shit. Hi, chào người đến cái YouTube Nhi ở đây. Bây giờ là 10 giờ rưỡi thì Nhi mà tới được cái tòa lâu đài này. Do là từ cái nhà hàng mà mình ăn sáng á, cho đến đấy á, thì cách tầm khoảng 40 phút đi xe hơi lẫn. Mặc dù như rất là gấp gáp, rất là khẩn trương rồi, nhưng mà đến đây vào lúc 10 giờ rưỡi và trời đang rất là nặng luôn. Mọi người thấy cái mắt của Nhi bị nhíu lại thì mọi người thông cảm nha. Nhưng mà ở trong im mà quay phim á thì cái mắt sẽ tối om luôn. Còn nếu như mà ra ngoài nắng á, thì cái mắt mở không lên. Wow, và cả tòa lâu đài ở bên kia, nguyên khu vực ở bên kia. Ok, và đấy tối đen luôn. Trời ơi, đi ra nắng thì mới sáng. Đây là một cái địa điểm cực kỳ nổi tiếng ở Ipoh luôn. Khi mà bất cứ một ai tới du lịch Ipoh thì cũng sẽ tới thăm cái tòa lâu đài này. Tòa lâu đài này á, thì nó không chỉ nổi tiếng và ấn tượng bởi vì cái kiến trúc của nó, bởi vì cái tòa lâu đài tức là mọi người có thấy vì sao ở Malaysia lại có tên là tòa lâu đài, một cái đất nước theo Hồi giáo mà lại có tòa lâu đài, một đất nước ở châu Á mà lại có tòa lâu đài chứ không phải là cung điện hay là lăng tẩm này kia. Thì đấy, Nhi cũng rất là tò mò bởi cái thông tin đấy nên Nhi mà tới đấy. Và ngoài những cái yếu tố đấy ra thì nó thật sự là gây hứng thú cho người khác bởi vì câu chuyện đằng sau của nó và những cái vết tích. Và tòa lâu đài này cũng có những cái giống như là đường hầm bí mật, căn phòng bí mật, thang máy bí mật, hành lang bí mật, rất nhiều thứ bí mật đằng sau đấy. Thông tin chính thống từ website của Cali Castle của chính phủ luôn đấy. Thì ok, bây giờ Nhi và mọi người sẽ cùng đi sâu vào bên trong cái tòa lâu đài để mà khám phá xem ở trong đấy có những gì và kiến trúc của nó như thế nào. Lâu đài của Cali được xây dựng bởi một chủ đồn điền người Scotland tên là William Cali Smith. Chuyện kể rằng vào năm 1890 thì ông Smith mới có 20 tuổi thôi và ông đến Malaysia để tìm công ăn việc làm. Ông ấy làm như một kỹ sư xây dựng nè, rồi ông ấy cũng trồng cây cao su và khai thác thiếc nữa. Dần dần thì ông Kelly trở thành một người giàu có. Sau đó thì ông trở lại Scotland để kết hôn với người yêu của ông ấy. Ông đưa vợ trở về nhà mình ở Malaysia và sau đó thì có một cô con gái tên là Helen. Nhưng mà ông lại muốn có thêm một người con trai, tất nhiên là để làm người thừa kế rồi. Toại nguyện ông thì vợ của ông Kelly đã sinh một cậu con trai và để chào đón cậu con trai quý tử này thì ông Kelly đã bắt đầu lên kế hoạch xây dựng một tòa lâu đài khổng lồ và đó là dự án rất là ấn tượng. Tòa lâu đài khổng lồ đó chính là cái tòa lâu đài mà mọi người đang thấy đó. Nhưng mà tất nhiên là câu chuyện không dừng lại ở đó, không phải là một happy ending như vậy đâu. Ông Kelly đã thuê rất là nhiều công nhân để xây dựng tòa lâu đài, nhưng mà sau đó thì có bệnh cúm Tây Ban Nha đã giết chết rất là nhiều công nhân. Rồi cuộc chiến tranh thế giới thứ nhất cũng ảnh hưởng và làm chậm quá trình xây dựng này. Và ông mắc bệnh viêm phổi, qua đời ở tuổi 56. Cuối cùng thì tòa lâu đài Kelly cũng không bao giờ được hoàn thành một cách viên mãn. Sau đó thì vợ của ông ấy thu dọn đồ đạc rời Malaysia cùng với các con trở về Scotland và bà ấy đã bán tòa lâu đài cho một công ty của người Anh. Người con trai của ông Smith đã bị giết trong Thế chiến thứ hai rồi, còn người con gái của ông Smith thì không bao giờ trở lại tòa lâu đài của Kelly nữa, nên là tòa nhà này bị bỏ hoang và rất là nhiều lời đồn đoán những câu chuyện lạ kỳ và bí ẩn xảy ra. Ở đây rất là nóng luôn mọi người ơi, nặng quá đi. Nhưng mà thôi không sao, nặng còn đỡ hơn là mưa đúng không mọi người? Nặng vẫn ok hơn là trời mưa, không sao. Mọi người thông cảm vì mọi người sẽ không thấy mắt của Nhi ui nặng quá, tại vì Nhi chắc chắn sẽ không thể cởi cái mũ ra được. Ở đây nè mọi người, ở đấy thì có Cali Castle Lodge, có những cái
cái chìa khóa, xong rồi mọi người ghi tên đồ này kia vào. Các bạn ở đây các bạn móc khóa rất là chỉnh chu và ngăn nắp luôn. Và bữa mà mình có bồ thì mình sẽ dắt bồ tới đây, xong rồi mình cũng mua móc, mình móc vào cho bằng bạn bằng bè. Nhưng mà đến chia tay thì mình lại kèm tự mình cắt. Ở đây có một cái bảng thông tin này, có rất là nhiều thông tin luôn, nhưng mà là bằng tiếng Malay cho nên là thôi không đọc được rồi đó. Ngày hôm nay Nhi đi thì trời rất là đẹp, trùm vía, chỉ có hơi nắng thôi nhưng mà trời rất là trong và xanh. Và cái thảm cỏ đấy rất là xinh mọi người, ở cái thảm cỏ xanh mướt luôn. Bây giờ mình sẽ đi lên ở trên kia, cho mình đợi cô chủ xuống rồi mình bắt đầu lên. Con đường ở đấy rất là xinh nha, kiểu bé bé, nhỏ nhỏ, hai bên là cây cối xanh mướt luôn. Wow. Mọi người nhìn cái tòa lâu đài này á, mọi người sẽ thấy là cái tòa lâu đài này á, nó chưa xây xong và nó đã bị xuống cấp rồi đúng không? Thật ra thì là cả hai luôn á mọi người. Nó vừa là một cái tòa lâu đài chưa xây xong, mà nó vừa là một cái tòa lâu đài bị xuống cấp nữa. Nè, nhìn vào trong cho mọi người thấy nha. Nhìn rợn quá. Đây là tầng hầm và phòng để rượu. Xong qua đi xuống chung mà mình hiện vậy, nhưng còn nên đi xuống chung một mình không? Đây là sảnh lớn này. Ở phía dưới sang nó sẽ như thế này. Hồi thật là xưa ấy, ông William Kelly Smith, ông Mỹ là chủ một đồn điền rất là có tiếng ở Ipoh, và ông Mỹ đã xây dựng nên cái tòa lâu đài này như là một món quà để tặng cho vợ và đứa con trai quý tử của ông Mỹ. Và nó chỉ mới xây được nửa chừng thì nó đã gặp rất là nhiều biến cố rồi. Sau đấy thì cái tòa lâu đài này bị bỏ hoang, và cho đến thời điểm gần đây nhất ấy, thì tòa lâu đài này trở thành một cái điểm thu khách du lịch rất là nổi tiếng, bởi vì rất là nhiều thứ tâm linh. Nhi cứ bị kiểu sơ khi mà nói về cái chuyện tâm linh, khi mà chỉ có một mình Nhi. Hôm nay Nhi đi là ngày thứ 3, là ngày trong tuần, cho nên là cũng có khá là ít người á, và Nhi khá là sợ. Nói về kiến trúc của tòa lâu đài này, đây kiến trúc của Kelly Castle, phong cách Ấn Độ giáo ấy, nó được thể hiện rất là rõ ở Kelly Castle, tại vì ông Mỹ rất là thích Hindu giáo. Đây ở đây cũng có nói này, ông William ấy bị ảnh hưởng rất là lớn, kiểu rất là thích thú Ấn Độ giáo. Để cho nên là ông Mỹ đã thuê đến tận 70 công nhân lành nghề từ Madras, từng phần từng khung một ở trong cái tòa lâu đài này đều đến từ Ấn Độ hết. Đây là sảnh chính này. Đây mọi người nhìn mấy cái cửa này, mọi người cũng thấy là trời ơi, nét đẹp của Ấn Độ. Wow, từ cái cửa nhìn ra một cái view rất là đỉnh luôn. Đẹp chưa? Trời ơi, đẹp quá. Ở đây thì có rất là nhiều những cái đồ vật dụng cụ ở trong, cho nên là nó đã bị khóa rồi, mình không có mở cửa để vào trong được. Không giống như là những căn nhà của vua Bảo Đại ở Việt Nam của mình ấy, những cái di tích như vậy á, những cái căn nhà của người có quyền, người có tầm ấy, thì ở Việt Nam mình được bảo quản rất là kỹ và luôn luôn có người lau dọn ấy. Thì ở đây là không, họ cấm tất cả vào luôn, không có ai dọn dẹp phía trong hết, nhìn rất là cũ nè, nhìn rất là bụi bặm luôn. Đấy mọi người nhìn đi. Thế là Nhi vừa mới bước chân vào trong cái phòng này thì Nhi đã thấy cái mùi hơi kiểu ẩm mốc á. Wow, cái view đẹp quá. Thì đây là một cái căn phòng dùng cho mục đích gì thì Nhi không biết nữa, mà nó cũng chẳng có cái gì ở trong này hết. Nên mọi người nhìn này, chẳng có cái gì ở trong này hết. Ở dưới này là mốc mèo hết rồi này. Xách qua đây. Đây là một cái tầng hầm để rượu, và đường hầm ở dưới lòng đất lưu trữ hơn
3.000 những cái chai rượu. Nó được coi là một cái căn hầm bí mật được phục vụ cho những cái mục đích trốn thoát khẩn cấp ấy, trong những cái căn đền theo đạo Hindu. Và nó như thế này nè mọi người ạ. Như có nên đi xuống không mọi người? Hơi sợ nha, tại không có ai hết trơn luôn á. Nhìn nè, không có ai hết trơn luôn. Ok, đi. Lên. Thì ở đây chỉ toàn là những cái kệ để rượu thôi à. Mọi người nhìn không? Nhi không vào trong nữa đâu mọi người ạ. Hình như ở trong kia cũng có chỗ để đứng và để xuống nữa, nhưng mà Nhi không muốn vào. Nhi ngang đây là Nhi đã đủ rồi mọi người ạ. Đấy, những cái kệ như thế này. Và mọi người còn nghe cái giọng của Nhi bị vang không? Là bởi vì ở đây rất là sâu. Và Nhi chỉ mới đứng ngang đấy thôi. Đây, Nhi chỉ vừa đi xuống một cái nấc thang nhỏ nhỏ đây thôi. Và Nhi không muốn xuống đằng sâu đó nữa. Nếu như mà ai có trí tò mò thì mọi người xuống đó nha. Còn Nhi thì ngang đây thôi đó. Rồi đi lên lại nào. Khi bạn đi du lịch nhưng mà bạn khá yếu tím. Oh wow, đây nữa nè mọi người. Ngay từ cái tên của nó, Ghostly Balcony. Ông William Carly Smith đã chết bởi vì căn bệnh. Ông ấy đã được chôn ở nước Anh. Tuy nhiên thì có những cái tin đồn, có những cái câu chuyện kể rằng là hôm mà ông ấy đã kiểu kêu rên rỉ vào buổi tối khuya, đặc biệt là qua những cái hành lang. Ok, không sao, lên thì lên. Wow, đây là lúc mà Nhi vừa mới lên Nhi sẽ thấy như thế này. Đây là hành lang tầng 2. Wow, đẹp ấy. Nhìn nè. Trời ơi, một cái building cao. Trời ơi. Wow. Thì đây là hành lang tầng 2. Đây là một câu chuyện của một người châu Âu từ Canada. Họ đã đến Cali Castle để mà chụp ảnh. Sau khi mà có những cái cảnh quay vào ban đêm thì người phụ nữ đã nhìn thấy một cái hình ảnh. Oh shit. Thì người phụ nữ đã nhìn thấy một người đàn ông đang đứng một cách khá là ảm đạm, khá là ma mị. Cái phong cách của hành lang tầng 2 và tầng 1 khác nhau rất là nhiều. Đấy, mọi người nhìn ở đây. Ở đây á, thì nó lại mang cái màu sắc của châu Âu nhiều hơn nhở. Mọi người nhìn đấy. Tại vì ông Carly Smith á, ông ấy không có bất cứ một cái tôn giáo nào hay là một cái kiến trúc nào mà ông ấy thích riêng biệt hết á. Ông ấy thích kết hợp rất là nhiều cái. Đó là lý do vì sao cái tòa lâu đài này nó rất là đặc biệt. Nó là sự kết hợp của rất là nhiều những cái mảng kiến trúc khác nhau luôn ấy. Wow, đẹp quá đi. Bên kia là rừng á mọi người. Hiện tại Nhi đang ở trong một cái căn phòng như thế này. Ở phía dưới á, thì không phải là nền đất gạch giống như là gạch vữa giống như ở tầng 1 nữa, mà là bằng gỗ. Có vẻ rất là chắc chắn luôn. Đây là master bedroom, tức là phòng ngủ master. Xung quanh chỉ toàn là cửa thôi. 1, 2, 3, 4, 5, 6 đến tầng 6 cái cửa. Ví dụ như mình có để cái giường ở đây đi thì cũng khá là sợ. Lúc mà mình nhỏ mình nhìn thấy cái cửa mình cũng thấy sợ mà đúng không? Và theo như phong thủy cũng vậy. Theo như phong thủy á, nếu như mà mình thiết kế một cái căn phòng mà nó có quá nhiều cửa và cái hướng ngủ của mình á, nó lại nhìn ra cửa một cách trực diện thì nó không tốt. Nó thật sự là không tốt đấy mọi người ạ. Đó là lý do vì sao những cái căn phòng thường có cửa ở bên cạnh chứ không phải là trực diện nhìn ra. Thì đây là phòng của người con gái. Ủa, là phòng của Helen đó hả? Ủa. Đây là một cái căn phòng được
xây dựng được thiết kế cho Helen, được hoàn thành vào năm 1910 tầm đấy. Và hồn ma của Helen đã được nói là được nhìn thấy bởi những người đến thăm căn phòng này. Ui, ok, đi ra. Ok. Đây cũng là một cái căn phòng khác nữa. Đây cũng là một cái căn phòng với cái thiết kế y hệt như bên kia. Căn phòng này được thiết kế cho Anthony. Anthony là người con thứ hai của ông Mỹ. Thì Anthony sau đó thì đã theo mẹ đến Anh. Ông Mỹ đã trở thành một phi công và đã chết trong Thế chiến thứ hai. Đấy, thấy chưa? Tức là những nhân vật mà có liên quan tới tòa lâu đài này ấy, thường sẽ gặp những cái trắc trở, những cái điều không may mắn ấy. Như ông Smith thì lại là bệnh tật, đứa con của ông Mỹ thì lại bị chết trong Thế chiến thứ hai. Helen cũng không có tin tức gì, nhưng mà Helen không bao giờ được bắt gặp là quay trở lại về Cayley Castle sau khi mà cha chết. Đây là phòng tắm và một cái con đường đi bí mật. Căn phòng của Anthony và căn phòng của Helen thì được nối nhau bởi một cái căn phòng tắm, đúng không, và một cái đường đi bí mật. Để xem cái đường đi bí mật này ở đâu. Wow, một cái đường nhỏ một chút xíu ở đây thôi. Ui, nhỏ lắm luôn á mọi người, rất nhỏ luôn. Ở đây có một cái bảng thông tin đó là emergency stairway, tức là một cái cầu thang cho việc khẩn cấp ấy. Nếu như mà có bất cứ một cái gì đấy thì sẽ di chuyển qua đấy, xong rồi đi xuống dưới cái cầu thang này. Nên mọi người có thấy cầu thang này không? Và đầu kia có một cái cửa, nhưng mà cửa để đóng rồi, và cái chỗ này cũng không được đi xuống tại vì nó khá là nguy hiểm, nó rất là dốc luôn á mọi người. Mọi người nhìn cái đồ dốc đi. Ở trong này là gì vậy? Ở trong này cũng có một cái lối đi nữa nè mọi người, đi qua bên kia. Thôi không đi đâu, sợ lắm. Nói chung là rất là ngoằn ngoèo luôn. Từ cái hành lang chính rồi đi qua một căn phòng, từ một căn phòng rồi đi qua một phòng tắm, từ một cái phòng tắm rồi lại đi qua một cái cầu thang, một cái cửa bí mật, rồi lại có một cái cầu thang, rồi có một cái cửa bí mật nữa. Nói chung là rất là ngoằn ngoèo, phức tạp. Nếu như mà không có cái bệnh dịch cũng Tây Ban Nha đấy, và ông Cayley Smith, ông ấy không có bị mất vì bệnh phổi, thì như nghĩ là cái tòa đài này khi mà hoàn thành nó sẽ rất là đẹp và rất là lớn, và thể hiện cái sự giàu có của chủ tòa đài ấy. Nhưng mà nè, tại vì rất là nhiều biến cố cho nên là tòa đài không bao giờ được hoàn thành hết, và những cái này chỉ là những cái bước lỡ dở thôi. Bây giờ mình sẽ lên tiếp tầng 3 nha. Từ căn phòng này mình có thể nhìn ra được toàn cảnh cái sự xa xỉ, cái sự giàu có của cái căn biệt thự này. Ở ngoài này, đây để đi ra ngoài cho mọi người thấy nha. Ui, cái tóc mái nhảm nhí. Thì đây, ở phía bên ngoài là một cái khoảng rất là thoáng, rất là trống như thế này. Mọi người thì hay chạy lên đây để chụp hình nữa, nhưng mà để chụp nữa nhìn nhảy lên thử coi. Đầu kia có một cái cầu thang để đi lên. Wow, mọi người nhìn trời hôm nay rất là trong và đẹp luôn. Wow, cảnh đẹp quá. Tòa lâu đài rất là đẹp. Để tòa lâu đài này nó chỉ nhỏ thôi nha, tại vì nó cũng chưa hoàn thành ấy. Nhưng mà cái vẻ đẹp kiến trúc của nó, cũng như là một cái tòa lâu đài được xây dựng ở châu Á, thì nó rất là xinh và rất là độc đáo. Wow, trời ơi. Như có đọc một cuốn sách, thì trong cuốn sách đấy ông tác giả ông cũng có nói rằng là những cái người giàu ở châu Âu hồi xưa họ sẽ show off, họ sẽ thể hiện cái sự giàu có của họ bằng việc là chỉnh chu hết sức, đầu tư hết sức cho cái sân cỏ ở trước cổng nhà, cái thảm cỏ ở trước nhà mà càng đẹp, càng mướt, càng xanh, càng tươi thì lại càng chứng tỏ là cái gia đình đấy rất là bề thế, rất là giàu có, rất là thịnh vượng. Mọi người nhìn cái thảm cỏ ở đây cũng rất là đẹp. Ý tưởng trong một thảm cỏ được khai sinh trong các lâu đài của giới quý tộc Anh và Pháp vào cuối thời Trung Đại. Thảm cỏ gọn gàng ngay lối vào lâu đài là một chỉ dấu địa vị mà không ai có thể làm giả. Nó hiên ngang tuyên bố với tất cả những kẻ bước qua: ta giàu sù và quyền thế, đất đai hàng mẫu và nông nô vô số, nên ta có thể chi trả cho thứ xa xỉ săn mượt này. Ở đây đang rất là nặng mọi người ạ. Do mình đang ở trên trọc, ở trên cung luôn, rất là nặng nhưng mà lại đẹp. Cái tầm nhìn của nó rất là xinh. Như có thể cái này, đây là
cả thang máy hồi xưa nó nằm ở đây. Mọi người thấy rõ ở phía dưới không? Đây là một cái khoảng không rất là lớn, từ trên kia, từ sâu ở trên kia cho đến xuống dưới cùng luôn, dưới cái tầng hầm luôn ấy. Hoặc là buồn bởi vì mình không có thể thấy rõ được và mình không có thể nhìn kỹ được, tại vì nó đã bị che bởi cái này rồi. Nhưng mà lịch sử nó là ghi lại như thế và cũng rất là tự hào bởi vì mình là đặt chân tới đây và mình thấy tận mắt rằng đây là cái khu vực cho cái thang máy đấy. Đây là cái thang máy đầu tiên ở Malaysia. Tuy nhiên thì bởi vì ông William ông đã mất năm 1926 tháng 12, cho nên là mọi người tin rằng là cái công ty người Anh đã lấy cái thang máy đấy. Hồi thật là xưa kia mà lại có một cái tòa lâu đài và có một cái thang máy thì thật sự chắc là phải rất là giàu có luôn. Cảm ơn mọi người đã xem video đến tận bây giờ nha. Nhớ bấm đăng ký kênh và theo dõi những cái video sau để mà có thể khám phá nền ẩm thực cũng như là những cái địa điểm vô cùng thú vị ở Ipoh nhé. Nếu như mọi người chưa xem video Halal Dim Sum ở nhà hàng nổi tiếng Ipoh như thế nào thì click vào video này nha. Như gặp mọi người ở video này nhé. Bye bye.